Cuộc sống là một hành trình không ngừng nghỉ với những thăng trầm, và chúng ta sẽ không thể tránh khỏi việc đối mặt với những biến cố. Từ những thách thức cá nhân nhỏ nhặt đến những khó khăn mang tầm vóc lớn lao, mỗi người đều trải qua những giây phút cảm thấy như thế giới quanh mình đang sụp đổ. Tuy nhiên, điều quan trọng không phải là biến cố xảy ra, mà là cách chúng ta đối mặt với nó. Tâm lý của mỗi người trước nghịch cảnh quyết định con đường và kết quả của những thử thách mà họ gặp phải. Không lo lắng khi đối mặt với biến cố chính là chìa khóa mở ra sự an nhiên, bình tĩnh để giải quyết vấn đề một cách khôn ngoan và hiệu quả. Biến cố không bao giờ báo trước và có thể xảy đến bất cứ lúc nào trong cuộc đời. Đôi khi, đó là những cú sốc mạnh mẽ khiến ta choáng váng, như mất việc, mất đi người thân yêu hay gặp tai nạn không mong muốn. Những lúc khác, biến cố có thể là những thay đổi nhỏ nhặt, nhưng lại khiến ta khó chịu, như mối quan hệ gặp trục trặc hay một kế hoạch đột ngột bị gián đoạn. Tuy nhiên, bất kể kích thước và hình thức, biến cố là điều không thể tránh khỏi. Điều quan trọng mà chúng ta cần nhận ra là sự bất biến không tồn tại trong cuộc sống. Mọi thứ đều thay đổi theo thời gian, từ thời tiết, trạng thái cảm xúc cho đến các mối quan hệ và hoàn cảnh xung quanh. Khi hiểu rằng thay đổi và khó khăn là những yếu tố tự nhiên của cuộc sống, chúng ta sẽ dần học được cách chấp nhận và đón nhận nó một cách bình thản. Như câu nói của triết gia Hy Lạp Heraclitus, không ai có thể tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Cuộc sống luôn biến động và chúng ta không thể kiểm soát mọi thứ. Chúng ta chỉ có thể kiểm soát phản ứng của chính mình trước những điều không lường trước. Khi đối mặt với biến cố, phản ứng tự nhiên của con người là lo lắng, sợ hãi hoặc thậm chí hoảng loạn. Đây là những cảm xúc bình thường, nhưng chúng ta không nên để chúng chi phối hành động và suy nghĩ của mình. Thay vào đó, hãy học cách bình tĩnh và kiềm chế cảm xúc. Bình tĩnh là một kỹ năng quý giá giúp chúng ta duy trì sự sáng suốt khi đối diện với những thử thách. Khi tâm trí bình tĩnh, chúng ta có thể nhìn nhận vấn đề một cách toàn diện, rõ ràng hơn và từ đó tìm ra giải pháp hợp lý. Ngược lại, lo lắng và căng thẳng sẽ chỉ làm mờ đi khả năng phán đoán, dẫn đến những quyết định thiếu suy nghĩ, đôi khi còn gây ra thêm nhiều rắc rối. Triết lý Phật giáo có một lời dạy rằng mọi biến cố trong đời đều là cơ hội để thực hành lòng kiên nhẫn và sự bình tĩnh. Biến cố, nếu nhìn nhận một cách tích cực, không chỉ là những thử thách, mà còn là những bài học giá trị. Mỗi lần đối mặt và vượt qua, chúng ta lại trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn và hiểu rõ bản thân mình hơn. Một câu chuyện nổi tiếng trong Phật giáo minh họa cho điều này là câu chuyện về Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Khi Ngài đang ngồi thiền dưới gốc cây Bồ Đề, nhiều biến cố xảy ra xung quanh, nhưng Ngài vẫn giữ bình thản, tập trung vào tâm niệm của mình. Không để ngoại cảnh tác động, Ngài giữ sự bình tĩnh và cuối cùng đạt được giác ngộ. Điều này cho thấy rằng, khi chúng ta giữ vững tâm trí và không để lo lắng làm chủ, chúng ta có thể vượt qua mọi khó khăn và đạt được mục tiêu của mình. Một trong những lý do chính khiến lo lắng chiếm lấy tâm trí chúng ta khi gặp biến cố là chúng ta thường tập trung quá nhiều vào bản chất của vấn đề, thay vì tìm cách giải quyết nó. Khi đối diện với khó khăn, phản ứng đầu tiên của nhiều người là tự hỏi, tại sao chuyện này lại xảy ra với tôi? Hoặc làm sao mình có thể vượt qua được? Những câu hỏi này, dù nghe có vẻ hợp lý, thường chỉ tạo thêm sự sợ hãi và lo lắng bởi vì chúng không tập trung vào việc tìm giải pháp. Thay vì đặt quá nhiều tâm trí vào những gì đã xảy ra, hãy chuyển sự tập trung sang những gì bạn có thể làm để giải quyết nó. Đặt câu hỏi như, bây giờ mình có thể làm gì để cải thiện tình hình? Hay giải pháp nào là phù hợp nhất trong hoàn cảnh này? Sự thay đổi trong cách tiếp cận này sẽ giúp bạn cảm thấy kiểm soát được tình hình, từ đó giảm bớt lo lắng. Hãy nhớ rằng, mọi khó khăn đều có giải pháp, dù nó có phức tạp đến đâu. Nhìn nhận khó khăn như một cơ hội để thử thách bản thân và phát triển kỹ năng giải quyết vấn đề là một cách tiếp cận tích cực. Không có thách thức nào quá lớn nếu bạn biết cách đối mặt với nó. Bằng lòng kiên nhẫn, bình tĩnh và quyết tâm, một phần quan trọng trong việc giữ tâm lý không lo lắng khi đối mặt với biến cố là biết chấp nhận những điều mà chúng ta không thể thay đổi. Điều này có nghĩa là chúng ta cần nhận ra giới hạn của mình và không cố gắng kiểm soát những thứ vượt ngoài tầm tay. Một câu nói nổi tiếng từ triết gia Epictetus của trường phái Stoicism khắc kỷ là có những thứ nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta và có những thứ không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta.
Sự bình an của tâm hồn đến từ việc phân biệt giữa hai điều này và chỉ tập trung vào những gì chúng ta có thể kiểm soát. Khi một biến cố xảy ra, điều quan trọng là chúng ta phải xác định được liệu đó có phải là điều mà chúng ta có thể thay đổi hay không. Nếu không, thay vì tiêu tốn năng lượng vào việc lo lắng và sợ hãi, chúng ta nên học cách chấp nhận nó như một phần tự nhiên của cuộc sống. Điều này không có nghĩa là từ bỏ, mà là chấp nhận và tìm cách thích nghi với hoàn cảnh. Một trong những cách hiệu quả nhất để không lo lắng khi đối mặt với biến cố là tích lũy năng lượng tích cực. Năng lượng tích cực không chỉ đến từ sự lạc quan, mà còn từ việc duy trì thói quen sống lành mạnh và cân bằng. Một tinh thần minh mẫn chỉ có thể phát triển trong một cơ thể khỏe mạnh và một tâm trí cân đối. Các hoạt động như thiền định, yoga hay thậm chí là đơn giản như đi bộ trong thiên nhiên đều có thể giúp bạn giảm bớt căng thẳng và tạo ra năng lượng tích cực. Những hoạt động này giúp bạn kết nối với bản thân, giữ cho tâm trí luôn sáng suốt và bình tĩnh trong mọi hoàn cảnh. Bên cạnh đó, việc xây dựng mối quan hệ xã hội lành mạnh cũng rất quan trọng. Những người thân yêu và bạn bè là nguồn hỗ trợ tinh thần quý giá khi chúng ta đối mặt với khó khăn. Họ có thể giúp chúng ta nhìn nhận vấn đề từ một góc độ khác, cung cấp lời khuyên hoặc đơn giản là lắng nghe và chia sẻ. Cuối cùng, hãy nhớ rằng mỗi biến cố trong cuộc sống đều là một bài học quý giá. Thay vì nhìn nhận biến cố như một điều tồi tệ, hãy xem nó như một cơ hội để học hỏi và phát triển bản thân. Những người thành công không phải là những người tránh được khó khăn, mà là những người biết cách đối mặt và vượt qua chúng. Mỗi lần chúng ta vượt qua một thử thách, chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn, thông minh hơn và có khả năng giải quyết các vấn đề phức tạp hơn trong tương lai. Chính nhờ những trải nghiệm đó, chúng ta ngày càng trưởng thành và hiểu rõ hơn về bản thân mình cũng như thế giới xung quanh. Nhìn lại những lần đã vượt qua khó khăn, bạn sẽ thấy rằng mỗi biến cố đều là một mảnh ghép quan trọng trong hành trình phát triển của chính bạn. Những gì mà ngày hôm nay có vẻ như một thảm họa, có thể trong tương lai lại trở thành một cơ hội lớn lao để bạn học hỏi và tiến bộ. Không tranh luận vô ích khi bị vu khống. Cuộc sống không phải lúc nào cũng diễn ra suôn sẻ và công bằng. Trong nhiều trường hợp, chúng ta sẽ phải đối mặt với những lời vu khống hoặc hiểu lầm không đáng có. Vu khống là một hành vi cố ý lan truyền những thông tin sai lệch nhằm làm tổn hại đến danh dự và uy tín của người khác. Trong tình huống như vậy, phản ứng tự nhiên của con người là muốn bảo vệ mình bằng cách tranh luận và chứng minh sự thật. Tuy nhiên, trong một số trường hợp, việc tranh luận không mang lại kết quả tốt mà còn khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn. Vậy tại sao chúng ta không nên tranh luận vô ích khi bị vu khống? Làm thế nào để đối mặt với tình huống này một cách khôn ngoan và hiệu quả? Bài viết này sẽ giải đáp những câu hỏi đó và mang đến cái nhìn sâu sắc về cách xử lý những lời vu khống một cách bình tĩnh và đúng đắn. Tại sao vu khống dễ gây tổn thương sâu sắc? Vu khống không chỉ là hành vi tấn công trực tiếp vào danh dự, mà còn là hành vi tấn công vào tinh thần và lòng tự trọng của con người. Những lời vu khống, dù là vô ý hay cố ý, có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho nạn nhân. Khi một người bị vu khống, họ thường cảm thấy bị xúc phạm, mất lòng tin vào người khác, thậm chí có thể rơi vào tình trạng căng thẳng, lo âu và trầm cảm. Một phần nguyên nhân khiến vu khống gây tổn thương sâu sắc nằm ở việc chúng ta có xu hướng quan tâm quá nhiều đến cách người khác nghĩ về mình. Con người là sinh vật xã hội, chúng ta thường cảm thấy thoải mái khi được tôn trọng, được yêu thương và công nhận. Do đó, khi bị vu khống, nhiều người sẽ rơi vào cảm giác lo sợ rằng mình sẽ mất đi sự tín nhiệm từ người khác, đặc biệt là từ những người xung quanh như bạn bè, gia đình và đồng nghiệp. Hơn nữa, trong xã hội ngày nay, thông tin lan truyền với tốc độ nhanh chóng, đặc biệt là qua mạng xã hội. Một lời vu khống có thể lan rộng và được chia sẻ mà không cần kiểm chứng, khiến cho tình hình trở nên khó kiểm soát hơn. Điều này càng làm cho những người bị vu khống cảm thấy bất lực và muốn ngay lập tức tranh luận để bảo vệ danh dự của mình. Tranh luận trong lúc bị vu khống, lợi hay hại? Khi bị vu khống, cảm xúc đầu tiên thường là sự phẫn nộ và mong muốn bảo vệ bản thân. Nhiều người chọn cách tranh luận, đối chất ngay lập tức với hy vọng có thể làm sáng tỏ sự thật. Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp, việc này không mang lại kết quả như mong muốn mà còn có thể dẫn đến nhiều hệ quả tiêu cực.
Tranh luận trong lúc bị vu khống dễ làm cho tình hình trở nên căng thẳng hơn. Khi bạn phản ứng mạnh mẽ, đặc biệt là khi cảm xúc bị kích động, bạn có thể mất đi khả năng kiểm soát lời nói và hành động của mình. Những lời nói trong lúc tức giận có thể làm tổn thương người khác và khiến vấn đề trở nên phức tạp hơn. Thay vì giải quyết được tình huống, việc tranh luận chỉ làm gia tăng mâu thuẫn, khiến cho cả hai bên cảm thấy bị xúc phạm và không thể tìm ra giải pháp hòa bình. Một yếu tố khác cần cân nhắc là không phải ai cũng lắng nghe lý lẽ của bạn. Trong một số trường hợp, người vu khống có thể đã quyết tâm tấn công bạn mà không hề có ý định lắng nghe hoặc hiểu bạn. Tranh luận với những người như vậy là vô ích vì họ không tìm kiếm sự thật mà chỉ muốn gây hại. Hơn nữa, những người ngoài cuộc, dù không trực tiếp liên quan, có thể dễ dàng bị cuốn vào những cuộc tranh luận vô bổ, làm cho vấn đề lan rộng mà không được giải quyết. Cái giá của sự tranh luận vô ích. Tranh luận vô ích khi bị vu khống không chỉ làm mất thời gian mà còn làm mất năng lượng và tâm trí của chúng ta. Thay vì tập trung vào những việc quan trọng, chúng ta dễ dàng bị lôi kéo vào những cuộc tranh cãi không có hồi kết. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến tâm lý mà còn làm gián đoạn công việc và cuộc sống cá nhân. Chúng ta càng dành nhiều thời gian để tranh cãi, càng ít thời gian để chăm sóc bản thân và hoàn thiện cuộc sống của mình. Ngoài ra, sự tranh luận liên tục cũng có thể làm tổn hại đến hình ảnh của chính chúng ta. Một người thường xuyên tham gia vào các cuộc tranh cãi hoặc cố gắng chứng minh sự thật quá mức có thể bị người khác nhìn nhận là thiếu kiểm soát, thiếu bình tĩnh. Sự thật là đôi khi sự im lặng và bình tĩnh trong đối mặt với vu khống lại là một cách thể hiện sự mạnh mẽ và tự tin. Khi bạn không cần phải chứng minh bất cứ điều gì với ai, bạn đã chứng tỏ rằng mình không dễ bị lay chuyển bởi những lời đàm tiếu vô căn cứ. Giải pháp không tranh luận khi bị vu khống. Thay vì vội vàng phản ứng và tranh luận, chúng ta có thể áp dụng những giải pháp khôn ngoan hơn để đối mặt với vu khống một cách bình tĩnh và hiệu quả. Kiểm soát cảm xúc. Khi đối mặt với vu khống, điều quan trọng nhất là giữ bình tĩnh và không để cảm xúc lấn át. Bạn cần nhận thức rằng, việc bạn phản ứng mạnh mẽ chỉ làm cho tình hình tồi tệ hơn. Hãy cho phép bản thân có thời gian suy nghĩ trước khi quyết định làm gì tiếp theo. Một khi bạn đã lấy lại được sự bình tĩnh, bạn sẽ dễ dàng đưa ra quyết định sáng suốt hơn. Không tranh cãi với người vu khống. Một trong những nguyên tắc quan trọng nhất là không tranh cãi với những người cố tình vu khống. Họ có thể không quan tâm đến sự thật và việc bạn tranh cãi chỉ làm cho họ có cơ hội tiếp tục tấn công bạn. Thay vì dành thời gian để chứng minh bản thân với những người không có ý định lắng nghe, hãy tập trung vào việc bảo vệ mình một cách thông minh hơn. Sử dụng bằng chứng để bảo vệ mình. Nếu bạn bị vu khống trong công việc hay các mối quan hệ xã hội, việc sử dụng bằng chứng cụ thể là cách tốt nhất để bảo vệ danh dự của mình. Những tài liệu, email, tin nhắn hoặc nhân chứng có thể giúp bạn làm sáng tỏ sự thật mà không cần phải tham gia vào các cuộc tranh cãi vô ích. Đôi khi, hành động thể hiện qua bằng chứng mạnh mẽ hơn lời nói. Giữ vững sự bình thản. Khi bạn không phản ứng mạnh mẽ trước những lời vu khống, người khác sẽ dễ dàng nhận thấy rằng bạn không có gì để che giấu. Sự bình tĩnh của bạn là cách chứng minh mạnh mẽ nhất rằng bạn tin tưởng vào sự thật và không bị ảnh hưởng bởi những lời đàm tiếu vô căn cứ. Điều này không chỉ giúp bạn bảo vệ danh dự mà còn làm cho người khác tôn trọng và tin tưởng bạn hơn. Tìm đến sự hỗ trợ từ người thân và chuyên gia. Khi bị vu khống, hãy tìm đến những người thân yêu hoặc các chuyên gia để tìm lời khuyên và sự hỗ trợ. Họ có thể giúp bạn nhìn nhận vấn đề một cách khách quan hơn và đưa ra những lời khuyên hữu ích. Đôi khi, chỉ cần nói chuyện với một người tin cậy cũng giúp giảm bớt áp lực tâm lý và giúp bạn cảm thấy mạnh mẽ hơn trong việc đối phó với tình huống. Tha thứ và buông bỏ. Tha thứ cho những người vu khống không có nghĩa là bạn chấp nhận hành vi của họ, mà là bạn giải thoát cho chính mình khỏi những cảm xúc tiêu cực. Buông bỏ những gì không thể kiểm soát là cách tốt nhất để giữ vững tâm hồn bình an và tiếp tục tiến về phía trước. Hãy nhớ rằng sự tức giận và cảm giác oán hận chỉ làm tổn thương chính bạn, chứ không phải người khác. Giá trị của sự bình tĩnh và im lặng. Im lặng không phải là sự yếu đuối mà là một biểu hiện của sức mạnh nội tâm. Trong nhiều trường hợp, việc không tranh cãi và giữ im lặng là cách hiệu quả nhất để đối phó với vu khống.
Khi bạn không tham gia vào những cuộc tranh cãi vô bổ, bạn không chỉ bảo vệ được danh dự mà còn giữ được sự bình tĩnh trong tâm hồn. Sự im lặng đôi khi có thể làm cho người vu khống phải suy nghĩ lại về hành động của mình, và những người xung quanh sẽ tự nhận ra ai là người đúng, ai là người sai. Ngoài ra, việc giữ im lặng giúp bạn tiết kiệm năng lượng cho những điều quan trọng hơn trong cuộc sống. Thay vì bị cuốn vào những cuộc tranh cãi không hồi kết, bạn có thể dành thời gian để hoàn thiện bản thân, kiềm chế cảm xúc và không dễ nổi giận. Trong cuộc sống hiện đại, sự bình tĩnh và khả năng kiềm chế cảm xúc là những yếu tố quyết định sự thành công và hạnh phúc của mỗi người. Điều này không chỉ giúp chúng ta vượt qua những khó khăn một cách nhẹ nhàng, mà còn làm cho cuộc sống trở nên hòa hợp, sâu sắc hơn. Trong bối cảnh mọi người thường dễ bị cuốn vào những căng thẳng, bận rộn và xung đột, việc giữ vững tâm hồn và kiềm chế cơn giận có thể trở thành một trong những kỹ năng quý giá nhất mà con người cần rèn luyện. Tại sao chúng ta lại dễ giận dữ? Sự giận dữ là một phản ứng tự nhiên của con người khi gặp phải những tình huống không như ý. Đây là một cảm xúc mang tính phòng vệ, giúp chúng ta phản ứng nhanh trong những hoàn cảnh đe dọa. Tuy nhiên, trong cuộc sống hiện đại, nhiều khi sự giận dữ không còn là cần thiết để bảo vệ bản thân trước nguy hiểm, mà thay vào đó trở thành một cảm xúc làm tổn hại đến các mối quan hệ, hạnh phúc cá nhân và sức khỏe tinh thần. Chúng ta dễ giận dữ khi gặp những tình huống bất công, khi người khác không tôn trọng ý kiến hay giá trị của mình, hoặc đơn giản là khi cuộc sống không diễn ra theo kế hoạch. Những áp lực từ công việc, gia đình hay các mối quan hệ cũng làm gia tăng cảm giác căng thẳng, khiến chúng ta dễ nổi giận hơn. Nhiều người không nhận ra rằng giận dữ không chỉ gây hại cho người khác mà còn là một trong những nguyên nhân lớn dẫn đến sự mất cân bằng trong tâm hồn. Hậu quả của sự giận dữ. Khi để cảm xúc giận dữ chi phối, chúng ta thường có xu hướng phản ứng một cách thiếu suy nghĩ, dẫn đến những hành động hoặc lời nói gây tổn thương cho người khác. Một lời nói vô ý trong cơn giận có thể phá hủy một mối quan hệ, một hành động quá khích có thể làm tổn thương ai đó, và những quyết định vội vàng có thể dẫn đến hối tiếc về sau. Ngoài ra, giận dữ còn gây hại cho sức khỏe. Nghiên cứu cho thấy những người thường xuyên nổi giận dễ mắc các bệnh về tim mạch, cao huyết áp và căng thẳng mãn tính. Cơn giận làm tăng lượng hormone cortisol trong cơ thể, khiến chúng ta cảm thấy mệt mỏi và căng thẳng hơn. Về lâu dài, nếu không biết cách kiểm soát cảm xúc này, sức khỏe thể chất và tinh thần của chúng ta sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Kiềm chế cảm xúc, bí quyết của sự bình yên. Kiềm chế cảm xúc, đặc biệt là sự giận dữ, không phải là việc dễ dàng, nhưng nó có thể được rèn luyện qua thời gian. Để làm được điều này, trước hết chúng ta cần hiểu rõ nguồn gốc của cảm xúc, đồng thời học cách điều chỉnh bản thân một cách có ý thức. Một người khôn ngoan không phải là người không bao giờ giận, mà là người biết cách quản lý và chuyển hóa cơn giận thành những hành động tích cực. Một trong những bước đầu tiên để kiềm chế cơn giận là nhận diện và chấp nhận cảm xúc của bản thân. Nhiều người thường cố gắng phủ nhận hoặc che giấu sự giận dữ, nhưng điều này chỉ khiến nó tích tụ và bùng phát mạnh mẽ hơn sau này. Thay vì phủ nhận, hãy chấp nhận rằng giận dữ là một phần tự nhiên của con người, và quan trọng hơn là cách chúng ta đối mặt và xử lý nó. Những phương pháp giúp kiềm chế cảm xúc. 1. Hít thở sâu và tĩnh tâm. Khi cơn giận xuất hiện, điều đầu tiên cần làm là dừng lại và hít thở sâu. Hít thở giúp điều hòa lượng oxy vào cơ thể, giúp chúng ta cảm thấy bình tĩnh hơn và không bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực. Kỹ thuật hít thở này còn giúp ngăn chặn việc phản ứng ngay lập tức mà không suy nghĩ, cho phép chúng ta có thêm thời gian để suy xét về tình huống. 2. Tìm hiểu nguyên nhân gốc rễ. Thay vì chỉ tập trung vào những gì đang diễn ra, hãy tìm hiểu nguyên nhân sâu xa gây ra cơn giận. Có thể, điều khiến bạn nổi giận không phải là tình huống hiện tại, mà là một chuỗi các sự kiện hoặc cảm xúc đã tích tụ từ trước. Việc nhận diện nguyên nhân gốc rễ sẽ giúp bạn tìm ra cách giải quyết vấn đề một cách hiệu quả hơn. 3. Tự đặt câu hỏi trước khi phản ứng. Trước khi phản ứng lại một tình huống, hãy tự hỏi bản thân, điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nổi giận ngay lúc này? Liệu nó có thực sự giải quyết được vấn đề hay không? Câu hỏi này không chỉ giúp bạn bình tĩnh lại, mà còn mở ra những lựa chọn khác thay vì chỉ theo đuổi cơn giận. 4. Học cách tha thứ và buông bỏ. Giận dữ thường xuất phát từ sự không thể tha thứ hoặc không thể buông bỏ những điều đã qua.
Việc giữ mãi cảm xúc giận dữ chỉ làm tăng thêm gánh nặng cho tâm hồn và cơ thể. Tha thứ không có nghĩa là chấp nhận hành vi sai trái của người khác, mà là giải thoát cho chính bản thân khỏi những cảm xúc tiêu cực. Buông bỏ những gì không thể thay đổi là một trong những cách giúp chúng ta cảm thấy nhẹ nhõm hơn. 5. Tập trung vào những điều tích cực. Khi giận dữ, chúng ta thường chỉ tập trung vào những điều tiêu cực, bỏ qua những khía cạnh tốt đẹp của cuộc sống. Hãy thử chuyển hướng suy nghĩ của mình sang những điều tích cực. Chẳng hạn như những thành tựu bạn đã đạt được, những mối quan hệ đáng quý hoặc những niềm vui nho nhỏ hàng ngày. Điều này không chỉ giúp bạn kiềm chế cảm xúc mà còn làm cho cuộc sống trở nên tươi sáng hơn. Những lợi ích của việc kiềm chế cơn giận. Khi học cách kiềm chế và điều chỉnh cảm xúc, chúng ta sẽ nhận ra rằng cuộc sống trở nên dễ chịu hơn rất nhiều. Kiềm chế cơn giận không chỉ giúp bảo vệ các mối quan hệ xung quanh mà còn giúp chúng ta cảm thấy hạnh phúc và bình an hơn. Những người biết cách quản lý cảm xúc thường có khả năng giải quyết vấn đề một cách hiệu quả, sáng suốt hơn. Họ không để cảm xúc tiêu cực ảnh hưởng đến quyết định và hành động của mình, mà thay vào đó tập trung vào việc tìm ra giải pháp tích cực. Một trong những lợi ích lớn nhất của việc kiềm chế cơn giận là sự phát triển về mặt cá nhân. Người biết kiềm chế cảm xúc thường có khả năng kiểm soát bản thân tốt hơn, từ đó phát triển các kỹ năng như sự nhẫn nại, lòng khoan dung và sự tự trọng. Điều này không chỉ giúp họ trở thành những người đáng tin cậy trong mắt người khác, mà còn làm cho chính họ cảm thấy mạnh mẽ và tự tin hơn trong cuộc sống. Sự khôn ngoan trong việc kiểm soát cảm xúc. Trong những lời dạy của cổ nhân, việc kiềm chế cảm xúc luôn được coi là biểu hiện của sự khôn ngoan. Người khôn ngoan không phải là người không có cảm xúc, mà là người biết cách điều chỉnh và sử dụng cảm xúc của mình một cách hợp lý. Kiểm soát cảm xúc không chỉ giúp chúng ta tránh được những rắc rối không đáng có, mà còn giúp chúng ta tạo dựng được những mối quan hệ tốt đẹp, bền vững. Khi đối mặt với những tình huống khó khăn, người biết kiềm chế cảm xúc không vội vàng phản ứng. Họ dành thời gian để suy xét, tìm hiểu vấn đề từ nhiều góc độ khác nhau, từ đó đưa ra những quyết định sáng suốt hơn. Họ cũng không để cảm xúc giận dữ lấn át, mà luôn giữ cho tâm hồn bình an, từ đó có thể giải quyết vấn đề một cách hiệu quả và hòa hợp. Kiềm chế cảm xúc và không dễ nổi giận là một kỹ năng quan trọng mà ai cũng cần rèn luyện. Cuộc sống đầy rẫy những thử thách và khó khăn, nhưng nếu chúng ta biết cách kiểm soát cảm xúc, mọi chuyện sẽ trở nên dễ dàng hơn. Thay vì để cơn giận chi phối, hãy học cách bình tĩnh đối mặt với mọi vấn đề, từ đó tạo nên một cuộc sống hòa hợp, hạnh phúc và đầy ý nghĩa. Khi chúng ta kiềm chế được cảm xúc, ta không chỉ trở nên mạnh mẽ hơn mà còn đạt được sự an lành trong tâm hồn, giúp cuộc sống trở nên viên mãn hơn.